Rồi hôm nay có tiết nữa. Em nữa học bài tinh nồng. Đó, tô trúng phong. Thường thì cái bài này mình đánh á, thì nếu mà giọng vừa vừa rồi sẽ đi cái tông rê thứ. Nhưng mà nếu mà giọng cao thì mình đánh qua mi cho nó hay ha. Đó. Rồi bây giờ mình vô cái đoạn 1 đi. Cái học đàn thì đồng nghĩa tới việc phải học hát luôn ha. Đó. Rồi cũng tương tự thôi. Cái đoạn 1 mình hát cái giọng sao thì đoạn 2 mình cũng hát vậy thôi ha, giữ vững ha. Đó. Thì đánh ba lát 2/4 pha trộn với lại 4/4 luôn. Đừng buồn nhé em hơi, cuộc tình nào không xót xa, một tình đã tan vỡ để lại cùng vết nỗi sao tiếc thầm. Từng chiều xuống anh vương ngóng chờ tình yêu sao đã phôi pha, cũng cuối tin đường cánh sao lừa từ sâu nhẹ em hơi. Nhạc nhỏ tình đã trao sao khát khao, từng giọt nắng trôi hơn ở gọi nhau trên lối đi xưa. Nhớ nghe em giây phút mặn nồng. Rồi chỗ đẹp khúc bài này là tự sự, nó là giả khúc mà, cho nên đó là khi mình hát là phải một phải kéo dài nó mới đúng chất cái bài này. Tình yêu đã đến bên trong cơn mơ ra bằng rồi cho ta dòng lệ đắng cay, tình thừa bao tố dù có ta luôn. Hãy cho nhau nụ cười dù ngày mai có phải bao người đâu em ơi, khi ngồi chân còn lại nơi ấm tim nặng, xin giữ cho anh câu hứa trên đôi môi đến ba câu. Đó, bài này hát là tự sự thì mình phải buộc phải kéo dài lên rên ra thôi nha. Đáng nghe bây giờ nhanh quá nó không mất hay ha. Ok.